Căng quá. Ê, mình đi bơi đi, tôi mới mua quần bơi đẹp lắm nè. Ôi, bơi cái gì này? Tốn kém lắm. Ê, đi bắt tiền không? Tốn kém lắm. Ê, hay là qua nhà tôi chơi đi, tôi có cái phim mới hay lắm nè. Oh my god, phim hào. Chơi mà yeah. Chơi gái thì mấy má bài nhầm cô gái lên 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 để coi đứa nào cua được để coi. Anh ơi, cho em xin tiền xe. Xin lỗi nha Quỳnh, nhiêu vậy? 21 ngàn. 21 ngàn hả? Có tiền có cha. Ờ, còn 20 nè. Thấy đó đây gần mà, sao 21 ngàn? Ha, cầm tôm, cầm giùm đi. Cái gì vậy? Không, 1 ngàn nữa. Chứ bây giờ hết rồi. 1 ngàn nữa, lại đi. Nói nhỏ thôi bà nội. Nhục thiệt. Hỏi cái gì mày? Yeah, yeah, yeah.
Ngày nhộn nhịp về trên khu phố có cô em tung tăng đôi môi cười hoa thắm và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biển ven và được xa xa những ngày hè nhung nắng dưới bóng dừa là lời sẽ đôi. Xong buổi công không nói gì bơi. Nhân nó chán tụi em phải đi bơi liền, hiểu không? Tắm là
Quên, làm lại đi, điều lại đi. Để nó đem buồn mơ lên thôi. Rồi làm lại nhá. Chưa. Yeah. Oh my god. Phim heo. Ai mượn mày nói vậy? Mày lách đi. Không có vô tiếng đâu. Vô sao không? Nguyên giọng luôn á. Giả gì mà bây giờ làm lại. Sao nhớ kia không đếm? Đếm mẹ. Đếm cho tôi đếm. Vô vậy ai nhìn. Đếm làm lại. Đếm nha. Ra đàn luôn. Nghe đó. Nghe đó. Không. Rồi đúng chưa? Để coi, đứa nào coi được. Để coi. Đứa nào cua được. Làm lại. Thằng quỷ này vừa thịnh xong vừa đi vừa đấu em hai đứa vừa nhau vậy nè thành một cặp nữa rồi cặp không nói giờ này cầm cái nó bảo hiểm nè thôi chị đi ngang nữa thôi thông cảm đi mà nha không cảm nha ngang nữa cái gì vậy Yên Tú đừng có chạy con phải đứng lại không biết nha con quỷ kia đi mà còn nhìn máy gì như vậy thấy diễn lại lịch lãm ha nhục nhã quá ha nhìn đâu vậy mày con nhìn qua máy nhìn qua máy lố lố dữ tợ khúc đó bị lố rồi tại chưa vừa nói chưa khoan mẹ hát sai rồi khuôn tay của mẹ giọt buồn chứ không giọt lệ ủa sao con đưa xong không đi đi qua luôn hiểu không đưa xong đi qua luôn gớm quá con gọi công hình hộp ngồi dễ lắm rồi cười đi luôn trời đất ơi con quỷ để tiếng cười thôi tiếng cười thôi rồi được rồi gớm đúng nhục quá chích cha lộn tay trời ơi làm lại đợt này có bong bóng rồi diễn tụi con ơi đừng chạy vô đây nha diễn rồi nó chạy vô luôn sao bị lì vậy hả quỷ rồi cảm ơn sự xuất hiện của em yeah.